khi nào yêu một mình không ạ? Bây giờ thì chúng ta sẽ đến với một bài hát của nhạc sĩ Lam Phương. Bài hát có tên là Một Mình, với tiếng hát rất là tha thiết của ca sĩ trẻ Phương Dung. Một giọng hát rất được nhiều sự yêu mến từ quý vị khán giả. Xin trân trọng giới thiệu ca sĩ Phương Dung. Thank you.
Thank you.